Rồi chào mọi người nha, thì trên tay mình đang là một con Harman Kardon Onyx Studio 5 nha mọi người. Thì con này mình nhận với cái tình trạng là bị sạc không vào nha. Thì pin cũng bị tuột lẻ. Thì ở đây mình sẽ tiến hành mình mở ra mình kiểm tra coi nó bị gì nha mọi người. Nếu mà nó bị có vấn đề về pin thì mình sẽ thay pin, vấn đề về main thì mình sẽ sửa main luôn nha mọi người. Nhưng mà cái tình trạng mà bị tuột pin lẹ là chắc chắn là nó bị lỗi do pin rồi, thì ở đây mình sẽ tiến hành mình mở ra mình kiểm tra coi như nào nha. Thì đầu tiên để mà mở cái con này ra thì mấy bạn lật xuống cái phần dưới đáy nó có cái phần ron cao su mình cứ dở cái ron nó lên là mình sẽ thấy cái phần ốc nó hiện ra nha mọi người. Rồi sau khi mà dặn được cái ốc ra thì mình nại cái miếng đó lên, mình sẽ thấy ở đây nó có 4 cái khớp nè. Thì mình đẩy từ từ nhẹ ra thôi nha mọi người, tại vì cái khớp này rất là dễ gãy á. Để lấy được cái phần mặt lưới này ra thì mình cứ nại hết cái phần viền xung quanh đó là mình sẽ lấy ra được nha mọi người. Làm để mở nó ra thì cũng rất là dễ thôi mọi người, cứ làm như trên video là được nha. Đó thì mấy bạn cứ nại từ từ hết cái phần viền thì nó sẽ nhô ra được chút xíu á. Thì ngay chỗ này nó là mấy cái khớp thôi, mình cứ đẩy ra từ từ là nó sẽ ra được thôi nha mọi người. Rồi như vậy là mình đã lấy ra được cái phần mặt lưới rồi nha. Thì cái mặt lưới ở dưới á, mình không có lấy ra được nha mọi người, tại vì nó chụp vô trong cái phần nhựa luôn rồi. Mình chỉ lấy được cái phần mặt trên thôi. Thì ở đây nó có lộ ra mấy cái lỗ ốc nè. Mọi người cứ dặn hết ốc này ra là mình sẽ thấy được cái phần bên trong của nó nha. Thì cái củ bát của cái con Onyx 5 này á thì mình thấy nó cũng khá là to nha mọi người. Thì củ lo này với cái công suất này thì nghe mà ngoài chợ thì cũng vừa đủ nha. Nhưng mà cái tầm công suất như này á, mình nghĩ là nghe một cái trong phòng mà không gian phòng khách á, hoặc là quán cà phê á, thì cũng khá là ok nha mọi người. Thì cái phần mặt trên này nó có bao nhiêu con ốc thì mọi người cứ dặn ra hết thôi nha. Ngay chỗ cái phần nút á, ở trên phần nút á, nó cũng có 1-2 con ốc á, mọi người nhớ dặn ra luôn nha mọi người. Thì ở đây mình úp cái lưới vô để mình đổ ốc ra chứ không có vấn đề gì hết nha. Đó, sau khi mình úp cái lưới vô mình đổ ốc ra thì ốc nó nằm trên cái lưới nha mọi người, chứ nó không có vương vãi tùm lum hết nha. Đó thì khúc này sao thấy nó cứng cứng quá chưa mở ra được, cái mình để ý mình thấy ở trên cái phần nút á, ở trên đầu cái nút đó nha, chứ không phải là ngay cái nút nha, nó còn con ốc nữa thì mình dặn ra mình mới mở được nha mọi người.
Rồi như vậy là mình đã tách ra được cái lo nè mọi người. Thì cái phần mà dính ở trên cái lưới ở mặt sau á, thì nó chỉ là cái phần cụm sạc thôi. Thì ở đây mình sẽ kiểm tra cái main với lại mình kiểm tra cục pin trước xem nó bị như nào nha mọi người. Thì đây là cái phần pin của nó nè. Nếu mà pin bị tụt lẹ thì khách này cũng yêu cầu mình thay pin dung lượng cao á. Khách kêu là đóng pin được á, thì cứ đóng cho khách luôn. Tại vì cái pin mà mua về pin linh kiện á mọi người, nó không có dung lượng, nó không có cao á. Thì mình đóng cái pin Samsung của mình vô thì dung lượng nó sẽ cao hơn nha mọi người. Rồi sau khi mà mình đã đóng pin cho khách rồi á, thì mình tiến hành mình gắn pin vô thử. Mình kiểm tra lại nó ok hết mọi thứ rồi thì mình gáp vô thôi nha mọi người. Thì ở đây thì mình đóng pin xong rồi á, thì mọi thứ nó cũng ok hết rồi, nó sạc được bình thường luôn rồi. Thì bây giờ mình gáp lại thôi nha mọi người. Khúc sau mình sẽ có cái phần test âm thanh cho mọi người nghe nha. Thì cái này để sạc pin vô biết nó sạc được hay không á, thì nó có cái phần đèn chớp đỏ á. Nhưng mà có khi cái đèn nó chớp đỏ nhưng mà pin nó lại không vô nha mọi người. Nhưng mà mình có cái máy cấp nguồn á, thì mình nhìn nó dễ biết hơn nha. Rồi thì hồi nãy mình gỡ ra sao giờ mình gáp lại vậy thôi mọi người, chứ không có gì khó hết nha mọi người. Có bao nhiêu ốc đó thì mình dặn vô hết. Mọi người nhớ là dặn đều tay thôi. Tại vì mấy cái lo cộng hưởng á, mà có một lỗ mà mình siết chặt, một lỗ mà mình để hơi lỏng một chút đó là nó dễ bị xì lắm nha mọi người. Ở đây thì mình lấy mình dặn tay để mình canh cái lực ốc cho nó vừa đủ mọi người. Chứ mọi người mà dặn chặt quá thì nó dễ bị gãy chân ốc lắm nha. Rồi thì cái khúc này mà gáp ốc xong cái phần này á, mình sẽ test cái âm thanh cho mọi người nghe thử, chứ mình chưa có ụp cái lưới vô nha mọi người. Thì cái chất lượng này nghe cũng khá là ok nha, nghe bass căng giật bùm bùm nha mọi người. Mình test âm thanh thì mình hoàn toàn thu là bằng mic của cái điện thoại mình quay nha, chứ mình không có dùng phần mềm chỉnh âm hay là mình thu bằng mic riêng gì nha mọi người. Nhưng mà nghe cái chất âm nó vẫn rất là nét nha. Rồi sau khi test âm thanh ok, mọi thứ hoạt động hoàn hảo rồi đó, thì bây giờ mình gáp lại rồi mình giao cho khách mình lụm tiền thôi nha mọi người. Đoạn này thì có mấy cái khớp này mọi người cứ bấm vô nó kêu kịch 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 là mình lụm được rồi nha mọi người.
Rồi bạn nào mà có cần thay pin hay là độ pin các dòng lo Hma, Golay này kia, Onyx á, thì cứ gửi qua cái địa chỉ mình có để trên màn hình nha. Độ pin dung lượng cao mình vẫn có luôn nha mọi người. Có thể là dung lượng gấp 2 hoặc gấp 3 lần tùy loại lo nha. Bạn nào mà có cần nhu cầu mà sử dụng lâu á, thì mình có thể độ pin nha. Rồi, cảm ơn mọi người đã xem hết video. Xin chào và hẹn gặp lại.